Hello anh em, chào các anh em nha. Đây là cuối tuần hôm nay anh em mấy cái zip hàng 9 lít nha, ghim tẹt đầu bằng đất bằng 9 lít. Nay cuối tuần sale lễ dịp lễ cho anh em chơi nha, anh em chơi được vào chơi nha. Để em vẫn lên clip, vẫn Zalo bình thường nha anh em. Có gì anh em chốt đặt cọc cho em rồi qua lễ gửi hàng nha. Nay sale cho anh em chơi luôn. Anh em có nhận cọc mới có gửi hàng nha anh em. Chúc anh em ngày chủ nhật cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình. Dịp lễ 24 tháng 9, anh em nào chơi cái nào em giảm giá sale cho anh em chơi dịp lễ nha anh em. Anh em chốt chơi được cái nào chốt lẻ tay nha. Nay giảm sâu luôn cho anh em dịp lễ luôn nha. Rồi bên em có anh em cọc em mới gửi hàng mới đi đơn nha anh em. Cọc 100-200 gì cũng được, còn nhiêu thu hộ. Rồi anh em xem clip nhớ cho em xin một lượt đăng ký kênh, ủng hộ lượt like nha anh em. Có clip tiếp theo cho anh em, chia lửa cho anh em chơi sưu tầm Zippo. Rồi em vô chủ đề nha. Rồi vô cho anh em một cây 94 Surip Parap thuận bồm xuôi gió. Đó em lên lô này là 9 lít này, trong đó có cây 88 tàu chiến ha. Còn nhiều hàng chính hết ha, 9 lít Surip Parap đồng nguyên khối. Chủ đề thuận bồm xuôi gió, anh em chơi con thủy lấy cái này chơi. Shop bán là 1250, giảm cho anh em là 50 1200. Chỉ có ngày chủ nhật hôm nay thôi, chỉ có ngày chủ nhật hôm nay thôi nha anh em. Thứ hai đầu tuần là có gì anh em không chốt được cây nào thì em mấy cái clip sau em đăng cây khác nha. Nay lên cho anh em chủ nhật, ngày chủ nhật hôm nay, cuối tuần hôm nay. Anh em nào chốt được thì nhanh tay nha. Đó, còn mấy cái clip sau qua tuần là em đăng giá khác. Rồi giảm cho anh em cà phê cuối tuần chủ nhật dịp lễ 1200 Parap zin. Chủ đề thuận bồm xuôi gió. Đây Parap zin nè. Chán đèn quá anh em ơi, anh em đợi em xíu nha. Parap Surip Parap thắt ăn mòn dinh hãng thuận bồm xuôi gió anh em. Đẹp, cây này tuyệt vời, không có lỗi lầm lề lỗi bao viên cho anh em chơi nha. Quay từ từ cho anh em xem không có xước cấn tơ gì hết cho anh em, không có quết gì nha. Góc nhà đẹp nè, góc cạnh nè, lề nè. Đồng Parap này anh em xài dễ xử lý lắm. Xài anh em lau cana hoặc là lau Vison cũng được, nó bóng lại liền, cầm hơi tay nó quẳng lên nước đồng ha. 94
ít nè, 10 la mã, tháng G ha, ráp đẹp không tiêu hết. Âm zin nha anh em, nguyên bản ha, vuột vàng ít 10 la mã trùng chuẩn tháng H. Vuột vàng cái này là khá còn đẹp ha anh em, bông tim chặn xăng rồi bao zin cho anh em hết ha. Lưỡi gà quát gốc chuẩn đời, 94 búa tán bánh xe lưỡi gà là bao zin cho anh em hết. Âm zin á, vỏ rất là dày anh em, vỏ dày. Âm bà ráp zin nguyên bản, chưa có chỉnh sửa, chưa có làm gì hết, zin nguyên bản ha anh em, chưa có canh chỉnh ha, hoặc là thay thế phụ kiện sửa chữa gì nha, nguyên bản á. Đó là đẹp ha, âm zin nha, âm zin về quá hay anh em. Rồi anh em chú bác chơi được cái nào ủng hộ em, cảm ơn anh em nhiều. 94 bà ráp thuận bòm xuôi gió, nay chủ nhật cuối tuần giảm sale cho anh em, dịp cuối tuần lễ cho anh em chơi nha. 12 bà ráp mà bà giáp đồng nguyên khối mà anh em, mà giá này quá êm ha. Rồi rồi lên lên cho anh em một cây 95 ha, chủ đề Liberty zin thắt ăn mòn zin hãng kiện vàng ha, 95 mạ bạc rất là còn đẹp, nguyên tẹt đầu bằng đít bằng không chặt góc ha. Này không bản không chặt góc nha anh em, chủ đề. Shop bán là 1280 ha. Mạ bạc còn khá là đẹp, nó lề lối thẳng tăng tắc ha anh em ha. Lề lối đẹp ha, mạ bạc khá còn đẹp ha anh em. Lề lối đẹp, một đáy nè, tháng 1 tháng A ha, ít 15 la mã trùng chuẩn bát nè, 2032-695 ha. Chủ đề đẹp, tơ con mèo nhẹ thôi mà còn khá đẹp, cây này khá đẹp anh em. Rồi vuột vỏ trùng chuẩn, trùng tháng trùng năm luôn nha anh em. Đó A 11 la mã trùng tháng trùng năm luôn. Bánh xe lưỡi gà búa tán thì bao zin cho anh em hết. Âm anh em tự cảm nhận âm ha.
là bon bon nha anh em. Rồi 95. Chia cho anh em cây này. Rồi nay mời cà phê anh em cây mạ bạc 95 chủ đề Liberty ha. Shop bán là 1280 ha. Nay chia cho anh em 1 2 0 0. Rồi chỉ có ngày chủ nhật thôi nha anh em. Ngày nay thôi nha, đẹp đẽ ngon lành. Rồi đây lên cho anh em cây chủ đề 94 luôn, chủ đề thư từ gì nè, chữ ký chủ tịch gì nè, đời sau nha. Đó, shop bán là 1100. Nay mà giảm cho anh em 1 0 0 0. Nay giảm cho em 100 cuối tuần lễ còn 1000 nha. Mã bạc viên tẹt đầu bằng đích bằng chặt góc 2 mặt chủ đề thư chữ ký. Đó, cây này đẹp tuyệt vời nha anh em. Tháng E X10 là mã trùng chuẩn ha. Lề lối thẳng tăn tắc đẹp lẻ ha. Không té ngã cấn nặng gì anh em ha. Chỉ có tơ lông mèo nhẹ thôi. Mạ bạc, lớp mạ bạc còn khá là đẹp. Bánh là siêu bào nha anh em. Rồi vuột 94 trùng chuẩn tháng F, cái vỏ tháng E, cái vuột tháng F mà lọt tháng ha. Búa tán bánh xe lưỡi gà. Đó, bao zin cho anh em hết, chưa sửa chữa, chưa thay thế phụ kiện, bao cho anh em chơi. Cái nào em có làm gì em báo cho anh em dễ biết ha. Rồi 1000 luôn anh em ơi. Chín tư nha, 1000 nha. Rồi lên cho anh em một cây bài giáp zin nữa 89 8m. Đời này cũng khá là sâu nha, chặt góc 2 mặt, đầu bằng đít bằng. Đây giảm cho anh em chơi luôn.
giảm cuối tầng cho anh em nha. 1 2 0 0. Shop em đang bán là 1279 nè. Này còn 1200 bao ship cho anh em chơi. Mọi zippo của em là bao ship hết nha anh em. Anh em cọc chuyển khoản đủ gì em cũng bao ship nha. 89 đồng nguyên khối nha anh em, bà ráp nha, đồng viên đó. Đó, còn keo bảo quản 2K luôn nha, chưa xì ba đánh bát gì luôn nha. Cây này tình trạng đẹp nha anh em. Đó, lớp keo trên nóc còn luôn nha, em chưa có xì ba gì. Anh em chốt anh em muốn xì ba em xì ba đánh bóng mới, lề lối thẳng tắt đẹp zin, chưa có sửa chữa thay thế phụ kiện gì nha anh em. Thắng ép về nha, bà ráp zin nha anh em. Rồi vuột vàng trùng chuẩn V5 là mã trùng chuẩn nha anh em. Rồi búa zin nè, chưa có sửa chữa thay thế gì nha. Bánh xe zin nè, lưỡi gà zin nè, chưa quá góc, lưỡi gà vuông nha, chuẩn đời. Đó, mấy cây này là em chưa có thay thế sửa chữa gì, có em báo cho anh em biết dễ chơi, dễ Zalo chứ không có giấu giếm gì nha anh em, bán công khai mà. Khỏi mít lòng ha. Giờ bà đáp zin đồng nguyên khối, zin tẹt đầu bằng đít bằng, chà góc hai mặt trơn không chủ đề. Nay giảm cho anh em còn 1.200.000 thôi, bao ship. Anh em chơi dòng Win thì lấy chơi anh em. Em còn có mấy cây pin. Rồi lên cho anh em một cây 90 sọc dưa huyền thoại ha, ô không chấm còn ha, 1100 ha. Đây HB bóng ha, Chrome HB bóng, ô xong tên còn trống luôn, lề đẹp thẳng băng, tơ lông mèo đã qua sử dụng mà tơ lông mèo không cấn mớp gì hết, tơ lông mèo thôi. quê một gạch 6 la mã 90 không, tơ lông mèo nha anh em. Cái này tơ lông mèo còn nhiều đẹp hoàn hảo hết ha. VI tháng C rồi trùng chuẩn nha anh em. Cái vỏ tháng A, cái vuột tháng C nha. Đó, vuột là trùng tháng trùng năm nha anh em. Có xước thì rút dao vô, tình trạng này không tránh khỏi rồi. Đó, búa tán bánh xe, lưỡi gà vuông, lưỡi gà đá qua góc 90. 90 này năm đầu tiên 90 này lưỡi gà còn vuông nha anh em. Này 90 năm đầu tiên lưỡi gà chưa có góc luôn nè anh em. Đó,
Cái vuông luôn á, quê 6 là mã luôn nè, được cái chưa quát gốc. Rồi anh em nào chơi 590 lấy sọc dưa này chơi. Âm là bon bon nha anh em. 1100 nha. Sọc dưa 90, vỏ ruột trùng. Rồi lên cho anh em một cây 88 ha. Tàu chiến USS ha. CV41 có huy hiệu 1380, chia lửa cho anh em 1380 ha. Rồi. Cây này tình trạng thì có tơ lông mèo, tơ lông mèo nè, có dăm kim lầu tâm mà lề lối là thẳng đẹp, tơ lông mèo thôi. Có dăm điểm này đầu tâm nha anh em. Tơ lông mèo chuyện nhiêu đẹp hết, không có té ngã nặng vậy. 4 là mã IV hắn đề. Rồi trùng tháng trùng năm luôn, Y4 là mã luôn, 88 luôn. Lưỡi gà chưa quát ốc ha. Bánh xe lưỡi gà của tán vậy bao zin luôn, chưa thay thế phụ kiện. Bánh xe siêu bán siêu vào. Rồi anh em chơi là sưu tầm tàu chiến 88 lấy cái này chơi. Âm zin nguyên bản nha anh em. Cây này em không có làm vậy, zin nguyên bản, chưa có sửa chữa thay thế phụ kiện gì nha anh em. Bao anh em từ cái ruột ra cái chân lề nha, bao zin chưa sửa chữa. Tàu chiến CV41 anh em, USS ha. 4 là mã 88. Rồi cây cuối cùng luôn. Giờ anh em chơi được cây nào chơi ha. Nay mời cà phê anh em cây 83 chủ đề di nản ha. Anh em tra lên Google tìm hiểu chủ đề Tokyo ha. Đó. Nay mời cà phê anh em cây này chơi luôn. Shop bán 1879 ha. Nay mời chủ nhật cuối tuần để anh em 1780 ha. 583 anh em. 583 này năm này dắt cũng là ít gặp, dắt cũng hiếm ha. Sau 583 này là sản xuất ra cũng ít ha anh em ha, ít gặp. Lâu lâu mới gặp được cây 2 cây anh em, không phải lúc nào cũng có ha. Anh em nào chơi năm sinh lấy cái này chơi. Rồi 83 cây này sử dụng 2 mặt chữ ha. Sử dụng 2 mặt chữ. 83 đầu 5 đầu thì xài bạch quyền anh em.
này năm giữa năm cuối gì xài vuột hai mặt chữ 76 82 83 trùng chuẩn ha. Rồi mà anh em cây này 83 cuối tầng anh em 1779 1780 ha. Rồi em kết thúc video đây. Anh em chơi được cây nào ủng hộ em ha. Chúc anh em một ngày cuối tuần chủ nhật vui vẻ và hạnh phúc. Anh em chơi được cây nào kết bạn Zalo chụp màn hình gửi em. Anh em xem kênh nhớ ủng hộ kênh cho em, xin một lượt like nha anh em. Rồi tạm biệt anh em, bye bye anh em nha, bye bye.